Ngày 1 tháng 2 vừa qua, tại trụ sở Hạ viện Hoa Kỳ đã diễn ra một cuộc hội thảo với chủ đề Thử thách và cơ hội trong việc phát triển xã hội dân sự tại Việt Nam. I think it's so critical that we're talking about human rights in Vietnam, and I want to thank BPSOS and Freedom